Bảo mẫu vô tình làm đổ súp gà đang sôi. Phản ứng đầu tiên của người mẹ là kéo con trai đến trước mặt mình. May mắn thay, chủ tịch đã xuất hiện kịp thời, một chậu súp nóng đổ khắp lưng CEO. Tuy nhiên, tổng tài rất bối rối, làm sao mẹ có thể gặp nguy hiểm được? Để con mình ra ngoài. Đối mặt với cô gái mưu mô vội vàng bào chữa rằng mình chỉ đang hoảng loạn. Vị CEO kể lại rằng con trai anh thường ghét những người phụ nữ mưu mô. Vì thế anh đã hỏi con trai mình: Hy Quyết, con có thể nói cho bố biết không? Tại sao con không muốn gọi Thẩm Vũ Uy là mẹ? Bởi vì cô ấy không phải là mẹ con. Câu trả lời của con trai như một chiếc búa nặng nề. Tổng tài bị sốc nặng, đến nỗi tổng tài hoàn toàn choáng váng. Nghĩ đến việc cô gái mưu mô vừa làm, tổng tài không thể không nghi ngờ về cô ấy. Hóa ra là 5 năm trước, mẹ của cậu bé muốn tự kiếm tiền đóng học phí, chọn làm việc trên tàu du lịch. Ai có thể nghĩ cô bất ngờ gặp phải một ông chú cực béo. Chú này dựa vào sự giàu có và quyền lực của mình, chỉ cố gắng chạm vào một người phụ nữ. May mắn thay, khi người phụ nữ ngã, cô nhanh chóng nhặt cái chai lên, đã giáng cho ông chú béo nghệ đó một đòn thật mạnh. Sau đó người phụ nữ cuối cùng bỏ chạy. Trong hoàn cảnh, cô bất ngờ chạy vào phòng chủ tịch và đã có sự giao nhau với CEO say rượu. Sau đêm đó, CEO tặng người phụ nữ chiếc vòng cổ vô giá. Khi người phụ nữ thức dậy vào ngày hôm sau, cô đành lặng lẽ lau nước mắt. Nhưng ngay khi cô về đến nhà, cô đã bị đối xử thiếu tình người. Em gái của cô ấy thực sự đã đánh cắp thư nhập học đại học của cô ấy, đang cố gắng chiếm lấy vị trí của cô ấy và vào đại học. Tử Vi là một sinh viên xuất sắc đang theo học tại một trường đại học danh tiếng. Nếu cô làm tổn thương nó, xem ta có đánh chết cô không? Có khốn gì, rõ ràng tôi là người học viện Sophia mà tôi đã được nhận vào. Thật đáng tiếc là thư chấp nhận bây giờ là của tôi. Tôi sẽ đăng ký thay cô. Cảm ơn cô vì khoản học phí cô đã kiếm được cho tôi ngày hôm qua. Cô thực sự làm việc chăm chỉ để kiếm được học phí. Thật đáng tiếc tất cả điều này. Có điều chỉ là cô vì chúng ta cái người nhà thôi. Em gái mưu mô còn giật chiếc vòng cổ trên cổ Tử Vi. Sau đó một quả dưa lớn xuất hiện. Thì ra ông chú béo ngày hôm qua hóa ra là cô em cũng cố tình sắp xếp nó. Khi Tử Vi biết được rằng mọi chuyện xảy ra ngày hôm qua hóa ra lại là khi mọi chuyện đã được em gái cô lên kế hoạch. Tử Vi vô cùng tức giận lúc này. Cô bất ngờ túm cổ cô em gái đầy mưu mô. Tuy nhiên điều không ngờ tới là nhưng gì cô chợt lao ra từ bên cạnh, đẩy mạnh Tử Vi ra. Ngay sau đó, bà ta mắng mỏ Tử Vi bằng cả khuôn mặt. Một con khốn không rõ sự giàu có. Chúng tôi đã rất tử tế khi nuôi dạy cô suốt những năm qua. Cô có những bằng cấp gì để đi du học? Miễn là tôi còn hơi thở. Đừng nghĩ đến việc đi du học ở chỗ tôi. Trần Kiến Quốc tới đây. Nếu hôm nay chúng ta không loại bỏ con khốn này, Thẩm Vũ Uy và tôi trở về nhà bố mẹ. Tử Vi nhìn chú mình với vẻ mặt khao khát, với niềm hy vọng mong manh trong tim. Cô mong được chú giúp đỡ vì tình cảm gia đình bền chặt đó, người chú từng long trọng hứa giao phó với mẹ cô. Tuy nhiên điều không ngờ tới là nhưng chú hoàn toàn nghe theo lời khuyên của vợ. Ông ta còn đưa Tử Vi vào phòng. Tuy nhiên đúng lúc này, trợ lý của chủ tịch đột nhiên đến. Đôi mắt tinh tường của anh ngay lập tức dán chặt vào chiếc vòng cổ của cô gái mưu mô. Nhận ra nó trong nháy mắt. Bạn chính là cô gái đó phải không? Chủ tịch của bạn là ai? Phó Cảnh Thần, người giàu nhất Kinh Hải. Đối mặt với khối tài sản khổng lồ, em họ liền nói rằng cô ấy là người đi cùng CEO. Bằng cách này, cô gái mưu mô trở thành vợ sắp cưới của CEO, thay thế Tử Vi và thành công bước vào một gia đình giàu có. Trước mắt 9 tháng trôi qua, Tử Vi đã sinh hạ một đứa con. Không ngờ em gái họ mưu mô cũng xuất hiện bên cạnh. Từ lâu cô ta đã muốn giết Tử Vi. Cô ta thực sự đã dẫm lên cổ tay của Tử Vi yếu đuối, chế nhạo cô và con như những đứa trẻ hoang không cha. Sau đó cô ta bảo người của mình đưa đứa trẻ để tránh những rắc rối sau này. Cô ta thậm chí còn bảo cấp dưới của phải đổ sang khắp mặt đất, rồi một ngọn lửa thắp sáng hiện trường. Có lẽ mạng sống của cô không bị cắt đứt nhưng Tử Vi đã trốn thoát được. Ngay cả Tử Vi cũng không mong đợi điều đó. Còn một đứa trẻ trong bụng cô. 5 năm trôi qua trong chớp mắt, người con trai cả bị bắt đi đột nhiên trở thành quả táo trong mắt CEO. Tận hưởng đám đông. Hôm nay là ngày đầu tiên của anh ấy. Chủ tịch đưa anh ấy đi ăn gà rán. Ở phía bên kia, Tử Vi đang bế đứa con trai nhỏ đi xuống phố. Ai có thể nghĩ rằng cô sẽ gặp một người đàn ông khốn khổ giữa thanh thiên bạch nhật. Khi cô cầu xin anh ta cho xe di chuyển, trêu chọc cô ngay trước mặt, thật là một vẻ đẹp. Hãy hôn tôi như thế này, tôi sẽ di chuyển xe trước. Như thế nào về nó? Ai biết được rằng sau khi đứa con trai út của cô bùng nổ với sức mạnh khốn khổ xuống, thậm chí còn đẩy chiếc xe ra xa cả trăm mét trước mặt anh. Người đàn ông khốn khổ quá sợ hãi nên bỏ chạy. Cô mang theo con trai của mình. Do một sự trùng hợp kỳ lạ nào đó, họ cũng đến. Tử Vi chỉ đi trả lời điện thoại. Cô thấy con trai mình mặc bộ vest đẹp trai. Tử Vi nghĩ con trai mình là một điều bất ngờ đối với cô, rồi cô chuẩn bị đưa con trai về nhà. Bên kia, chủ tịch vừa đi mua gà rán. Anh nhìn thấy con trai nắm tay một người phụ nữ xinh đẹp và chuẩn bị rời đi. Thấy vậy, CEO nhanh chóng đặt miếng gà rán xuống và gọi đối phương. Cô định bắt cóc con trai tôi ở đây. Có chuyện gì xảy ra với con trai tôi đến đây? Cô đang đi đâu với con trai Tạ Tuyết tôi? Con thường không phải là một đứa trẻ ngu dốt như vậy. Tôi hỏi anh là ai? Tại sao lại nói con trai tôi không biết gì? Cút cút. Hãy về nhà với bố nhé. Cô chỉ chờ nhận được thư của luật sư. Dừng lại cho tôi. Đây rõ ràng là tôi. Anh là ai? Tôi nghĩ người cần nhận thư của luật sư là anh. Buôn, để con trai tôi đi. Cô dường như không thể thuyết phục được CEO. Người phụ nữ không còn cách nào khác đành phải dùng đến thủ đoạn bẩn thỉu, tấn công thẳng vào đùi CEO từ phía sau, lập tức lôi kéo Tiểu Nam Hải rời đi. Tổng tài tức giận đến mức khập khiễng đuổi theo, nhưng vừa chạy được vài bước thì thấy biến mất. Anh ta không còn cách nào khác ngoài việc yêu cầu trợ lý của mình phải tìm lại con trai mình. Mặt bạn bị sao vậy? Cái này, Tước thiếu gia cậu ấy vừa không biết bị cái gì kích thích, nhìn xem.
Phó Thiết Tước, nếu con chạy lại lần nữa, bố sẽ đánh đòn con. Hai người không hề biết con trai mình đã tráo đổi, đã coi con trai người khác như con ruột của mình. Tổng tài còn cưỡng bức đưa cậu bé về nhà. Sau đó, tổng tài phát hiện ra rằng con trai anh vốn luôn cư xử đúng mực và nhạy cảm, hôm nay vẫn nghịch ngợm đến lạ. Cậu thậm chí còn nói rằng anh không phải là cha ruột của mình, anh chỉ muốn hỏi con trai mình chuyện gì đã xảy ra. Anh nghe thấy tiếng gõ cửa và đứng dậy ra mở cửa. Cậu bé cũng nhân cơ hội gọi điện cho mẹ và nhờ mẹ cứu mình. Lúc này cậu nhóc ngẩng đầu liền nhìn thấy trên bàn ảnh thiếu gia, cậu ngạc nhiên khi thấy mình trông giống hệt. Sau đó cậu mới nhận ra rằng tổng tài thực sự là cha ruột của mình. Cùng lúc đó, thiếu gia ở nhà Tử Vi nhìn thấy ảnh một cậu bé trên máy tính của Tử Vi, cậu cũng nhận ra người phụ nữ đó có lẽ chính là mẹ cậu. Sau khi xác nhận là đúng, cậu bé bấm số điện thoại của mẹ. Cậu muốn báo cho mẹ tin vui rằng mình đã tìm thấy cha mình. Người phụ nữ nhận cuộc gọi quay đầu lại liếc nhìn thiếu gia. Cô kết luận rằng người ở đầu bên kia điện thoại là kẻ nói dối. Hãy sống thật tốt với bố nhé. Với lại con trai tôi đang ở nhà. Nói xem. Không lừa ai rồi em ơi. Không chơi nữa, mẹ sẽ đưa con đi rửa tay. Mẹ có muốn con đưa anh trai về nhà không? Vâng, đó phải là trường hợp. Lúc này cô em họ mưu mô đến giao súp gà cho CEO. Ai biết tổng tài không cần nó. Anh còn trách vợ đầy mưu mô của mình đã không quan tâm đến con trai. Thẩm Vũ Uy muốn bày tỏ mối quan hệ thân thiết với con trai. Thẩm Vũ Uy cũng chủ động đưa tay ôm lấy cậu bé. Điều bất ngờ là Thẩm Vũ Uy nhân cơ hội đe dọa cậu bé, nhưng cậu bé không thích cô ấy. Cậu cắn cô ta thật mạnh ngay lập tức. Tước, con bị làm gì vậy? Cứu con. Bác sĩ tâm thần lần trước nói. Vẫn có điều gì đó không ổn với trạng thái tinh thần của Phó Tước. Em nghĩ con lại ốm rồi. Cô đang nói bậy, rõ ràng là cô bắt nạt tôi. Làm sao mẹ có thể bắt nạt con Phó Tước? Con là con của mẹ. Mẹ thương còn đến không kịp. CEO nhìn hành động bất thường của con trai, cảm thấy rất ngạc nhiên. Không đợi cậu bé lên tiếng, Thẩm Vũ Uy mưu mô đã nói. Tình trạng của Tước Nhi chắc chắn đã trở nên tồi tệ hơn. Nếu không thì tại sao Tước Nhi lại công khai nói như vậy? Hóa ra Tước Nhi đã uống thuốc dưới sự sắp đặt của Thẩm Vũ Uy đầy mưu mô. Lúc này, Thẩm Vũ Uy mưu mô muốn nhân cơ hội bổ sung thuốc cho Phó Tước, mục đích là để thoát khỏi cậu nhỏ, rồi bản sẽ sinh cho tổng tài một đứa con khác, để kế thừa tài sản của CEO. Không ngờ cậu bé lại không thích cô ấy, lấy cốc nước rót thẳng vào Thẩm Vũ Uy mưu mô. Sau đó cậu nhóc nhặt chiếc gối ném vào Thẩm Vũ Uy mưu mô. Đối mặt với sự chất vấn của Thẩm Vũ Uy đầy mưu mô, Tiểu Bắc trực tiếp hét lên là tôi bị ốm. Thẩm Vũ Uy giận dữ và đầy mưu mô ra tay dạy cho cậu bé một bài học. May mắn thay, chủ tịch đã ngăn cô lại, khiển trách cô ấy vì đã thực sự làm điều gì đó với một đứa trẻ bị bệnh. Anh Phó, em chỉ cảm thấy choáng váng trong giây lát thôi. Em thực sự không muốn làm tổn thương Tước Nhi. Trời đã tối rồi, cô quay lại trước. Anh Phó, em muốn ở lại với anh và Tước Nhi tối nay. Con trai bị bệnh, tốt nhất là đừng kích động nữa. Tuy nhiên, Thẩm Vũ Uy đầy mưu mô vẫn chưa bỏ cuộc. Với lý do muốn chia sẻ công việc với chủ tịch, đề xuất vào làm ở công ty của chủ tịch. Sau khi được sự cho phép của chủ tịch, cô ấy trông rất tự hào. Cô không hề biết rằng mình đã không thân thiết với CEO suốt 5 năm để chiếm được vị trí phu nhân tổng tài. Cô ấy đang lên kế hoạch từng bước đến gần tổng tài hơn. Bà gì xấu tính này, tôi cảm thấy khó chịu ngay từ cái nhìn đầu tiên. Không được, tôi không thể để cô ta cướp bố tôi đi. Vì cô ta rất muốn đến công ty của bố. Thế thì tôi cũng đi. Bố ơi, con cũng muốn đến công ty của bố. Bé ở nhà chán quá. Con nhớ bố rất nhiều. Tiểu tử này muốn làm gì? Nó ở đó, sự chú ý của anh Phó nhất định đổ dồn vào nó. Mình không thể để nó phá hỏng kế hoạch của mình. Con bệnh nặng quá rồi, tại sao con vẫn làm phiền bố của con? Cô mới bệnh, muốn quấy rầy bố tôi phải không?